Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh hấp nha, cực kỳ ngon và đẹp mắt luôn, kết hợp với màu lá cẩm tự nhiên. Bên trong là nhân thịt nấm, vừa ngon miệng mà chóng ngán lại no bụng nữa. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện món bánh ngon này luôn ha. Đầu tiên là mình nấu sơ cái phần nước lá cẩm, mình dùng ở đây là 350 ml. Các bạn nấu lên từ lá cẩm tươi nha. Và bên đây là 200g bột gạo kết hợp với 50g bột năng hay là bột mì tinh á. Và bên đây là 50g bột nếp, thêm chút muối. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho cái phần nước lá cẩm vào trong nồi mình nấu trở lại. Mình nấu nãy giờ để nó nguội á nên phải nấu sôi lên. Cho hết 200g bột gạo vào trong thau ha, với 50g bột năng, chút muối nè. Các bạn trộn sơn cái, còn cái phần bột nếp thì mình chừa lại chút nữa mình mới cho vào sau. Nước lá cẩm nó cũng sôi nè, mình cho nó sôi bùng lên là được à. Rồi bây giờ trong lúc nó còn nóng sôi, các bạn cứ cho trực tiếp vào trong bột luôn nha. Sẽ giúp cho bột của mình nó không có chảy nè, và nó được lấy trùng á. Mình làm cách này thì nhồi bột nó cũng nhanh nữa, không có cần phải khuấy ở trên bếp. Cho hết vô luôn. Với 300g bột thì mình dùng 350ml nước lá cẩm. Ngoài cái nước lá cẩm thì các bạn dùng cái nước lá dứa cũng được nữa. Nhưng mà cái bông hồng thì mình thấy làm màu hồng hồng đỏ đỏ nó sẽ đẹp và nó đúng hơn, nên là mình chọn lá cẩm. Trộn đều xong thì mình thấy bột của mình nó sẽ hút hết cái phần nước rồi. Mình sẽ thêm bột nếp vào 50g. Nếu mà lường bằng muỗng thì các bạn lường dùm cho mình là 5 muỗng canh đầy nha. Mình trộn đều lên. Cứ một chén bột là 150g á, là mình dùng ở đây là 1/3 chén. Rồi mình thêm vào đây dầu ăn. Các bạn nhồi lên ha. Trong lúc bột còn nóng thì mình nhanh tay mình nhồi đi, để cho bột của mình nó dẻo, nó mềm, nó sẽ không có bị khô và nhồi nó cũng dễ nữa. Nhồi xong thì để qua một bên. Phần nhân thì mình có nửa cái củ sắn gọt vỏ sạch, một gốc cà rốt nhỏ nhỏ thôi, đừng có nhiều quá. Thêm hành lá nữa cho nó thơm nè. Tiếp theo là tỏi và hành tím. Thịt thì mình dùng nửa chén thịt nạc vai heo xay ra 200g. Nấm mèo và nấm đông cô luôn, ngâm nở mềm. Sắc củ sắn nha. Công thức này thì cái lượng nhân vậy là nó vừa nè. Nếu như các bạn làm nhân nó gấp đôi thì bột cũng phải gấp đôi. Mình sẽ sắc sợi lại, sau đó thì các bạn sắc hạt lựu cho nó nhỏ nhỏ. Nhưng thì làm phải đều đều ăn nó mới ngon nha, đừng có lớn quá ăn nó không ngon. Cà rốt cũng vậy luôn, mình cũng sắc lát thật mỏng. Sau đó thì cũng sắc sợi, rồi cái sắc hạt lựu giống y hệt như là củ sắn vậy đó. Có cà rốt thì nó ngọt nè, củ sắn nó cũng ngọt và nó ngon nữa. Hành lá mình cho ở đây hơi nhiều một chút, cho vào trong nhân nó sẽ thơm và nhìn nó cũng đẹp nữa. Nấm mèo và nấm hương thì ngoài sắc ra các bạn có thể xay cũng được. Sắc thì mình hơi băm chút nha, cho nó hơi nhuyễn lại đó. Có nấm vô nó thơm và nó giòn. Hành tím và tỏi ở đây mình đã băm sẵn rồi nè. Bây giờ cho dầu vào trong chảo. Mình có bán thêm các sản phẩm gia dụng và đồ dùng nhà bếp mời các bạn bấm vào ảnh kênh, sau đó chuyển đến cửa hàng xem nhiều sản phẩm, lựa chọn giá cả phù hợp và mua ủng hộ kênh mình nha. Mình xào cho cái phần hành này nó thơm và nó vàng lên. Hành này là các bạn xào là phải nhớ để ý nha, không thôi là nó khét á. Khi mà nó vàng vừa mắt là mình vớt ra liền để ráo. Rồi chừa lại một ít ở trong chảo thì bây giờ mình đi xào thịt luôn. Còn cái phần hành đó một chút nữa mình cho lên trên bánh ăn cùng nó thơm dữ lắm. Thịt nó cũng tơi rời và nó săn rồi nè. Cho tiếp cái phần nấm đã băm vô nha. Mình xào vậy thì nhân của mình nó mới thơm. Ăn cái bánh mà nhân thơm thì nó mới ngon cái bánh được. Nêm vào trong đây muỗng canh dầu hào, thêm muỗng cà phê hạt nêm, một muỗng canh đường, chút xíu tiêu nữa nha. Phần nhân này là mình nêm cho nó vừa miệng, đừng có quá mặn. Thì ăn chút mình còn kết hợp với nước tương hoặc là nước mắm nữa.
Thêm hành lá sắc nhỏ vào cuối cùng. Mình chỉ cần xào cho phần nhân nó chín phân nửa thôi. Một chút mình hấp bánh á, thì phần nhân nó còn chín thêm. Quay trở lại phần bột, bây giờ mình cho dầu ăn vô á, cái mình nhồi sơ lại một cái nữa. Bột của mình nó dẻo mềm vậy nè, là hấp ra cái bánh để cả ngày nó không có cứng. Còn các bạn làm bột mà mình thấy nó hơi khô quá á, là hấp để nguội bánh nó cứng nha. Mình lấy một cái cục bột vàng mỏng ra, khoảng 2 lượng bột, 1 lượng nhân, túm đều cho nhân nó đừng có bị ló ra bên ngoài. Thì phần nhân và phần bột nó sẽ đều á. Mình vo tròn giống như là cái viên chè trôi nước vậy á. Lót ở bên dưới là miếng giấy nến ha, hoặc là lá chuối. Mình làm xong rồi. Bây giờ để tạo hình bánh thì mình có ở đây là con nhíp nè. Nhíp này thì các bạn mua ở trong kênh mình cũng có, hoặc là mua những cái quầy bách hóa ở chợ cũng có luôn. Mình sẽ bóp để tạo khía. Cái nhíp này là cái nhíp trang trí nè, nhíp tạo hình. Làm theo cái kiểu này thấy đơn giản, cứ gấp xung quanh. Mỗi một cái lần nhíp vậy nè, mình gấp đều đều nó, là ra cái cánh bông nó sẽ đẹp. Bột mềm nên là làm dễ lắm, mà nhanh nữa, không có gì khó và lâu đâu. Đây, vậy là xong rồi nè. Còn cái đế ở bên dưới các bạn không có cần phải bấm nha. Cứ chất vào trong cái xửng hấp. Làm tương tự luôn. Cái đế ở bên dưới thì mình cứ giữ nguyên đi. Đó, ra cái bông cũng xinh xắn rồi nè. Bông này không biết bông gì luôn á. Cứ tạo hình ra thấy nó đẹp đẹp là được. Rồi bây giờ chất hết vào trong nồi nha. Bắt sẵn nồi nước sôi rồi cái mình đem bánh đi hấp. Những cái bông hoa đã sẵn sàng rồi. Một chút mình hấp á, cái màu nó sẽ đậm hơn. Nước cũng sôi thì các bạn hấp ở mức lửa trung bình thôi ha. Mình hấp từ 15 đến 20 phút. Ở đây là mình hấp khoảng 15 phút thôi. Bây giờ bánh nó trong veo vậy là nó chín rồi nè. Tại vì nhân ở bên trong thì nó cũng đã chín sẵn một phần á. Bánh cũng nhỏ nên mình hấp 15 phút. Có dầu ăn rồi cho nên khi hấp xong á, các bạn thấy cái bánh nó cũng bóng nữa. Đó, nhìn ngon quá nè. Bây giờ lấy bánh ra. Khi mà hấp xong á, cái màu nó sẽ đậm hơn lúc mà mình còn sống bột. Lúc mà bột còn sống nha. Cuối cùng á, là mình sẽ trang trí lên trên bánh hành tím và tỏi hồi nãy mình phi thơm đó. Cái món này á, thì phải kết hợp với hành phi nó mới ngon. Nó thơm thơm và có thêm một chút dầu á, thì bánh của mình nó bóng. Đây, cái bông hấp dẫn quá ha. Màu hồng tự nhiên từ lá cẩm, kết hợp với lớp bột mềm mềm dẻo dẻo. Bên trong á, là có nhân thịt và củ, với nấm nữa. Ngon quá chừng luôn. Bánh này á, nếu mà các bạn ăn chay á, thì mình không có dùng thịt, mà mình thay thịt bằng chả lụa chay ha. Cắt nhỏ nhỏ ra, cũng xào giống thịt vậy luôn. Và mình làm cái phần nước tương này mình có pha thêm chút xíu giấm đường. Ăn cùng cho nó thơm nè. Hoặc là các bạn làm nước mắm chua ngọt cũng được. Hôm nay mình thích ăn nước tương cho nó lạ hơn. Ăn nước mắm chua ngọt á, thì các bạn phải chan cho nó ướt ướt. Rồi cái có thêm chút xíu rau sống nữa. Còn ăn nước tương á, thì nó đậm đà, mình không có cần phải chan nhiều đâu. Ngon lắm các bạn. Bột á, nó dai dai mềm mềm. Phần nhân á, nó đậm đà. Ăn vào cái nấm á, nó giòn sực sực luôn. Sẽ một cái món chè cực kỳ ngon luôn. Ngon hơn á, mình làm cái chè bột lọc luôn á, với màu sắc tự nhiên nè, được kết hợp với đậu đen. Chè thì béo thơm, hạt đậu thì mềm dẻo và bùi bùi. Ăn lạnh hay là ăn nóng thì cũng ngon hết á. Đầu tiên là mình ngâm 100g đậu đen nha. Các bạn rửa sạch, sau đó thì mình ngâm ở trong nước. 1 muỗng cà phê baking soda giúp cho hạt đậu nó nhanh mềm, và các bạn cứ để yên, mình ngâm qua một đêm cho nó nở. Còn đây là mình có 200g đậu đỏ, mình cũng ngâm qua một đêm, nhưng mà đậu đỏ không có cần cho thêm baking soda. Cái phần đậu đen sau khi mà ngâm, rửa cho sạch, các bạn nấu cho nó chín mềm nha, đậy nắp mình nấu khoảng nửa tiếng á. Đậu đỏ cũng vậy luôn, mình cũng đậy nắp, mình nấu sôi lăn tăn vậy nè, cũng khoảng 20 phút cho đến 30 phút thì hạt đậu nó mới chín mềm.
Lúc này các bạn kiểm tra mình thấy đậu nó chín mềm, mà mình bóp mềm là nó được à. Để nấu chè thì mình có đây 200g bột bán, thì mình chia ra làm 3 phần. Một phần màu xanh, một phần màu lá cẩm, cùng với một phần màu trắng. Mỗi một phần là khoảng 70g nha. Và mình kết hợp là 50g bột năng để giúp cái viên chè nó dai ngon. Và đây là nước lá cẩm nè, các bạn nấu từ cái lá cẩm tươi ra đó, cho nó sôi 5 phút. Nước lá dứa thì mình xay ra từ lá dứa tươi nha, lá dứa già cho nó thơm. Còn phần bột bán này thì mình ngâm nước bình thường. Khuấy sơ lên cái ha. Để tạo cái màu đẹp á, thì mình sẽ dùng vài giọt màu thực phẩm, màu lá dứa cho cái màu xanh này. Còn cái màu lá cẩm á, thì nó đậm rồi nên không có cần thêm màu. Nửa lít nước cốt dừa để một chút nữa mình sẽ nấu chè. Bên đây á, là có muối nè, cùng với vài cọng lá dứa, thêm 200g đường nữa cho nó ngon. Cái phần này á, là mình ngâm khoảng 15 phút nha. Sau đó thì các bạn cho lần lượt từng màu vào trong chảo. Mình lấy nguyên cái phần nước luôn, tại vì nước lá dứa đây một chút mình nấu cho nó thơm luôn á. Các bạn nấu lửa trung bình thôi ha, mình nấu cho nó sệt sệt vậy nè. Bắt đầu bột bán nó rút hết phần nước rồi, nó sẽ khô và nó có cái dạng hơi sệt sệt vậy là được. Bột năng hồi nãy 50g đó mình chia ra làm 2 phần, một phần cho vào màu xanh lá dứa, còn phần á mình chừa một chút nữa mình cho vào lá cẩm nha. Trộn vậy á thì nó sẽ dẻo, cái viên bột bán của mình chút mình voi ra nó dẻo dai, ăn nó mới ngon. Rồi bây giờ các bạn nhồi nha, trong lúc nó còn ấm nóng á, mình nhồi cho nó dẻo lại, nó sẽ dễ hơn là để nguội. Bây giờ nó quyện thành cục vậy nè, để qua bên đậy lại. Lá cẩm cũng vậy luôn, mình cũng cho vào chảo. Các bạn cũng nấu nha, mình nấu mình khuấy vậy nè, để cho nó nóng á, nó sệt lại. Nấu chút xíu cũng giống như màu xanh vậy đó, nó sệt là được. Rồi bây giờ á, mình sẽ cho tiếp cái phần bột năng còn lại vô nè. Chia ra làm 2 thì mỗi một phần là khoảng 2 muỗng canh đầy á. Trộn đều lên. Rồi cái mình cũng dùng tay mình nhồi luôn ha. Nhồi á, nó sẽ dẻo và nó quyện thành cục bột. Rồi vậy là được rồi đó. Bây giờ mình sẽ vo viên luôn ha. Các bạn á, vo viên á, mình thấm chút nước vào trong tay á, thì nó không có bị dính, vo nó dễ lắm. Mình vo tròn mỗi viên giống như viên ỉ là nó vừa ăn. Vo xong á, các bạn để qua bên. Mà lá cẩm thì nó tươi rồi. Lá dứa cũng vậy luôn, mình cũng vo viên cho nó tròn vậy nè, cái để qua bên. Làm xong hết rồi thì các bạn sẽ thêm nước trực tiếp vô luôn để mình luộc, không có cần phải nấu nước sôi nha. Rồi bắt lên trên bếp mình hãy nấu nè. Cho nước vô vậy á, thì á, khi mà các bạn nấu lên á, nó không có bị dính cục lại với nhau á, nó sẽ rời ra. Nấu sôi lăn tăn chút, để lửa trung bình thôi, nấu cho cái bột bán này nó chín. Thì các bạn khuấy nhẹ nó một chút, nó sôi lên rồi nè. Bột bán mà mình vo viên thì không có sợ nó bị rã ra đâu ha. Rồi bây giờ sẽ vớt nó lên. Nó sôi nó nổi lên trên mặt nước là các bạn vớt lên được rồi. Phần bột bán này bây giờ mình sẽ đổ nó ra để một chút nữa nấu chè nè. Mình sẽ thêm nước vào trong nồi rồi cái cho bột bán vô nấu. Nước này là mình nấu chè luôn á, mình luộc bột bán trước. Bột bán nó sôi lên chút xíu cái phần này ngâm rồi á nên nó cũng nhanh mềm lắm. Rồi đậu đen á mình xả cho nó sạch thì các bạn bóp mình thấy nó mềm vậy nè. Rồi cũng cho vào trong nồi luôn ha. Rồi cái vớt cái phần viên bột bán nó thả vô luôn. Rồi cho lá dứa vô. Để yên vậy ha, mình nấu cho cái hỗn hợp này nó sôi bùng lên. Rồi bây giờ thêm nước cốt dừa vô luôn được rồi, nó sôi lên là được, tại vì các nguyên liệu của mình đã chín sẵn rồi đó. Đó, nhìn ngon quá nè, có nước cốt dừa vô là chè nó sẽ lõn ra hơn. Rồi cũng nêm đường vô luôn. Phần đường này thì tùy ý thích ha. Các bạn thích ngọt nhiều hay ngọt ít thì mình nêm rồi cái mình thử.
cũng dằn thêm muối. Khuấy đều lên cho đường nó tan ra. Chè của mình nó phải sôi lên trở lại nha, thì nước cốt nó mới chín. Rồi mình cho nó sôi là tắt bếp được rồi, để cả ngày nó không có hôi dừa. Đây, nồi chè quá trời ngon luôn. Chè thập cẩm với bột bán. Các bạn làm kiểu này là nó dai giòn sực sực luôn, ăn dự ngon lắm. Mình ăn nóng hay là mình ăn lạnh gì cũng ngon hết á. Ăn nóng á thì nó sẽ béo ít, nhưng mà cái hạt đậu nó bùi hơn, nhìn nó quá trời hấp dẫn ha. Màu sắc thì nó cũng tươi nữa. Kết hợp với đậu đen á thì các bạn ăn nó mát, mà nó còn tốt cho sức khỏe nữa đó. Chè thì mình nấu cũng sệt nhiều ha. Nãy giờ để cũng nguội bớt rồi đó. Còn nếu các bạn thích lỏng hơn á, thì có thể thêm nước cốt dừa thêm chút nữa. Để càng nguội á, thì cái độ sệt nó càng nhiều. Mà nếu mà làm đặc đặc vậy nè, các bạn thêm đá lạnh vô ăn ngon lắm. Mình uống nó lạnh lạnh á, ăn nó lạ miệng lắm. So với các bạn làm bằng cái bột năng, bột lọc. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu như chưa đăng ký kênh thì vui lòng đăng ký Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.